Chào mọi người, hôm nay mình sẽ nói qua một chút về vấn đề sửa chữa điện thoại di động nhé. Cái này thì ai cũng có thể xem và nó hiểu theo từng người nhé. Trên tay tôi bây giờ là một chiếc màn hình của Oppo. Đấy. Nói sơ qua thì màn hình này nó cũng không phải là quá cứng nhé. Bình thường ấy, nếu mà màn hình nó vỡ thì có những trường hợp nó vỡ mạnh quá thì nó sẽ vào phôi ở trong thì nó sẽ chết màn hình, như cái màn hình này trên tay tôi này. Đây là nó chỉ vỡ cường lực thôi thì có lẽ là nó sẽ không ảnh hưởng vào trong màn hình, nhưng đặc biệt là chúng ta sẽ không được để nó dính vào nước. Bởi vì sao? Dính vào nước thì đa phần là các mạch của nó sẽ bị chập và cháy. Có thể nó sẽ không không cháy nhưng mà nó sẽ làm cho các chân bị chập vào nhau, dẫn đến là nguồn điện nó bị chập và nó không hoạt động được theo đúng một cách bình thường. Khi chúng ta tháo cường lực ở một số dòng máy, khi chúng ta dán cho khách hàng nhé, cái cường lực này khi đã để quá lâu ấy, nó sẽ bám rất là chắc. Chúng ta nên dùng một cái tấm nhựa. Đấy, nó mỏng thôi, chúng ta sẽ luồn vào và chúng ta đưa như thế này này thì nó sẽ không bị vỡ màn hình. Bởi vì có rất nhiều trường hợp khi chúng ta dán cường lực cho khách hàng, sơ sẩy một chút thôi, chúng ta bóc lên mạnh quá nó sẽ bong cả một cái mảng màn hình. Đấy, chúng ta sẽ đưa nhẹ như thế này này, đưa thật nhẹ nhàng thôi, làm từ từ, không được làm ẩu nhé. Làm ẩu bóc ra nó cầm thế này, nếu chúng ta cầm như thế này chúng ta giằng ra một cái có thể nó sẽ chết màn hình nhanh, nên chúng ta sẽ bóc. Đấy, bóc nhẹ nhàng thôi thì khi dán cường lực cho khách hàng chúng ta mới giảm thiểu được tối đa cái chuyện hỏng hóc để phải đèn. Tôi sẽ lau qua nó một chút thì cho nó hết cái răm. Tại sao có rất nhiều chiếc điện thoại rơi xuống nước nó không sao cả, nhưng để một thời gian sau nó mới chết? Các bạn biết tại sao không? Tôi sẽ ví dụ nhé. Đấy, ví dụ đây là một chiếc điện thoại nhé. Đấy, khi nó đã ráp màn hình yên ắng như thế này, bình thường ấy thì rơi xuống nước, nếu mà vừa rơi cái chúng ta nhặt lên chúng ta lau khô hết nước đi có thể nó sẽ không sao. Nhưng nếu trường hợp máy của chúng ta dán các khe này, các khe cạnh màn hình này nó không được khít, thì khi mà dính nước vào, nước nó sẽ luồn theo các khe, nó chảy xuống phần cổ cáp màn hình. Đó, đây mới chỉ là màn hình thôi nha, nó sẽ chảy xuống cổ cáp màn hình thì đương nhiên nó sẽ bị chập ở phần này. Đa phần màn hình chết mọi người nhé, màn hình bị chết hoặc là đốm màu, đổi màu các thứ là do cái phần cổ cáp này của chúng ta này. Ở trong này nó là cổ thủy tinh, khi mà đã bị nước ngấm vào thì 90% là sẽ chết. Còn những trường hợp nó bị ám màn hình rồi thì ố màn hình thì chúng ta chỉ cần thay cái tấm phản quang. Bây giờ tôi sẽ bóc phản quang ra cho các bạn xem nhé. Đấy, đây là tấm phản quang khi mà chưa bị nước vào này, rất mới và rất đẹp. Đây là tấm phản quang khi mà chúng ta vẫn còn nguyên bản, nó chưa bị nước vào. Nhưng cái màn hình này tiền sử của nó là bị nước vào rồi, bị dính nước và chết. Đấy, rất mới và đẹp. Nhưng một khi nước nó đã để vào cái tấm phản quang này này thì đương nhiên cái màn hình này nó sẽ ám ố, nó không được trong màu nữa, nó không, màu nó sẽ không được thật. Đấy, còn bình thường các kỹ thuật viên thay ấy, nó ám ố thế mà nó không ảnh hưởng gì đến cảm ứng và thao tác chạm màn hình thì chúng ta chỉ cần thay cái tấm phản quang này là được. Tấm phản quang này nó sẽ bán đi kèm, nhưng để thực hiện được cái việc này ấy, thì chúng ta cần phải có kỹ thuật, tay nghề thì chúng ta mới làm được nhé. Đấy. Chúng ta sẽ bóc bỏ hết cái lớp này ra. Bây giờ tôi sẽ bóc bỏ. Đấy, các bạn thấy chưa? Sau khi bóc đến đây rồi thì bắt đầu chúng ta mới thay được tấm phản quang khác vào màn hình nhé. Đây là cái phôi màn hình khi chưa có phản quang. Phản quang nó sẽ bao gồm đây, tôi sẽ lấy thông thường một cái tấm phản quang mới thì nó sẽ như thế này. Đây, nó sẽ có 3 chân ở phần dưới màn hình. Chúng ta chỉ cần bóc cái siêu bảo vệ ở đây ra. Đấy, chúng ta bóc siêu ra,
Bước tiếp theo chúng ta sẽ đặt vào đây, đặt vừa khít màn hình thì nó có keo, nó sẽ tự bám vào. Sau đó chúng ta sẽ gập cái cáp này lại và hàn cái chân phản quang mới nhé, đây, cái chân phản quang mới chúng ta hàn vào đây, sau đó chúng ta dán băng keo lại. Mục đích là để nó không tiếp xúc với cái khung sườn thì nó sẽ không gây ra chạm trập, thì nó sẽ hoạt động bình thường. Đấy là trường hợp là ám ố màn hình nó không hiển thị chất lượng màu tốt thì chúng ta sẽ thay phản quang. Còn trường hợp nếu nó đã bị loạn cảm ứng hoặc là nó nhảy màn hình chớp xanh chớp trắng rồi sọc màn hình thì gần như là chúng ta sẽ phải thay màn hình mới. Như cái màn hình này hôm trước tôi cũng có kiểm tra thì màn hình này bị vào nước. Nó chỉ bị đổi màu thôi, khả năng là bị chập ở phần cổ cáp. Sau khi quan sát thì tôi thấy nó bị chập ở hai bên. Đây, bị cháy hết mấy cái chân đồng ở dưới phần cáp này này. Nó gây ra màu nó không hiển thị đúng, rồi thì không cảm ứng được. Đấy là biểu hiện của bệnh máu nước, cho nên là khi mà máy đã rơi vào nước ấy, chúng ta cũng không nên cầm cái điện thoại để vẩy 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 nhá, bởi vì chúng ta càng vẩy thì nước nó lại càng vào. Chúng ta chỉ cầm một cái tấm rẻ nào mà nó dễ thấm nước ấy, chúng ta sẽ lau, sau đó tìm cách nào đó để đưa máy đến những cái chỗ trung tâm hoặc là những cái cửa hàng mà họ làm tốt ấy, họ sẽ tháo ra họ xử lý thì cũng rất đơn giản thôi, chắc cũng chỉ tầm 15 đến 30 phút là xong. Chi phí cũng không cao lắm, nó chỉ rơi vào khoảng độ 50.000 đến 100.000, hoặc là nó tùy theo nó hỏng những cái linh kiện nó đắt hơn thì bắt buộc chúng ta sẽ phải thay thế nó với một cái giá đắt hơn. Cái màn hình này thì thôi tôi nói đến đây thôi, bây giờ tôi sẽ nói qua một chút về cái phần khung sườn nữa. Ví dụ trường hợp nước vào màn hình, nó chết màn hình rồi thay nhưng vẫn vẫn không được thì 90% nữa là nó do phần main nhé, bo mạch chủ main, hoặc là phần cụm cáp sạc dưới. Cái phần cụm cáp sạc dưới này trông nó sẽ như thế này. Đấy, nó sẽ bao gồm chân tai nghe, mic, cáp nối màn hình, cáp nối đường mic và đường sạc loa sóng các thứ. Nó sẽ ở phần cụm dưới, nó chia làm hai phần chính. Ở những dòng Oppo và Samsung nó sẽ chia làm hai phần, một phần main bo mạch chủ ở trên, một phần phụ là cái đuôi sạc này. Cái đuôi sạc này thì thay thế được, nhưng có những dòng nó kén thì cũng khó là khó là kiểu như nó kén ấy, nó khó ấy. Nắp vào nó sẽ không không hiện sóng của điện thoại, cho nên là phải tìm những bo zin, bo sạc zin. Đấy. Còn cái chân sạc này nếu mà nó hỏng ấy thì chúng ta lại thay thế rất là dễ, nhưng cái này cũng cần phải có kỹ thuật thì mới thay được, chứ không phải là cứ muốn thay là thay. Chúng ta cần phải có đồ nghề, cần phải có kinh nghiệm trải nghiệm chúng ta mới thay được. Còn phần bo mạch chủ này nhé, khi khi mà nó đã chập ấy, thì cái việc đầu tiên khi sửa máy rơi nước là chúng ta phải dùng một cái rẻ để lau khô, tháo ra. Chúng ta tháo cáp pin đầu tiên để nó ngắt kết nối nguồn điện, sau đó chúng ta sẽ dùng rẻ chúng ta lau từng chi tiết một. Lưu ý nhé, khi mà mình lau mình sẽ sử dụng dung dịch làm sạch thì mình sẽ tháo hết cam ra, cam trước cam sau ra. Đấy, và khu vực có mic, nhiều nhiều bo mạch nó sẽ có mic ở phần trên thì chúng ta sẽ không nên sử dụng nước hoặc là dung dịch vào mic, bởi vì nó sẽ gây ra là chết mic. Chúng ta không làm. Tháo hết cam ra, chúng ta cũng để sạch sẽ vào, dán băng dính vào để cho nó đỡ bụi vào nhé. Đấy, sau đó chúng ta sẽ tháo ra và đưa lên kính hiển vi, chúng ta sẽ soi thật kỹ. Cái bước này rất quan trọng. Tại sao? Tại vì khi chúng ta không kiểm tra kỹ ấy, chúng ta sẽ bỏ sót ra phần lỗi và chúng ta sẽ tìm ra nguyên nhân không đúng, dẫn tới việc sửa chữa nó cực kỳ phức tạp. Đấy, chúng ta sẽ quan sát, sau đó nhìn xem cái điểm nó bị nước vào nó chập thì bao giờ nó cũng có cái màu xanh xanh trắng trắng oxy hóa nó sẽ dính vào. Thì chúng ta sẽ đầu tiên là chúng ta sẽ làm sạch nó bằng dung dịch, sau đó dùng cái bàn chải. Chúng ta sẽ dùng bàn chải như thế này, chúng ta chấm vào dung dịch đánh qua, sau đó chúng ta sẽ đặt cái tấm vải lau này, chúng ta sẽ đánh một lần nữa để cho nó sạch hết chỗ đó đi. Và đánh xong rồi thì chúng ta bắt đầu sẽ tiến hành đo. Thì chúng ta sẽ dùng đồng hồ này, có rất nhiều phương pháp đo, nhưng chúng ta cứ làm theo cách nào nó hiệu quả nhất và chính xác nhất thì chúng ta sẽ làm.
Có một số người họ dùng quen phương thức kiểm tra này, một số người họ sẽ dùng phương thức kiểm tra khác, nhưng không sao. Chúng ta không cần quan tâm cái quá trình chúng ta làm như thế nào hay kiểm tra như thế nào, chúng ta chỉ cần biết là chúng ta đạt được mục đích thì các bạn đo như thế nào thì đo, miễn là đo đúng, đo bắt được lỗi đúng. Chúng ta sẽ kiểm tra qua thông số. Thông thường chập tụ thì rất dễ sửa, chúng ta chỉ cần gảy bỏ tụ đi thôi là main sẽ lên bình thường. Nhưng có một số linh kiện tụ thì bắt buộc mình sẽ phải thay thế vào. Cái đấy thì không thể nào mà nói hết ra được, bởi vì là chúng ta cần phải làm thực tế thì chúng ta mới tích lũy được kinh nghiệm. Đôi khi chính bản thân tôi cũng có những lúc làm vẫn chưa được 100%, vẫn có những sai sót không đáng có. Nên chúng ta không thể nào nói là chúng ta là giỏi nhất, mỗi người giỏi về một khía cạnh khác nhau. Cùng là nhiều thợ nhưng mà mỗi một người họ sẽ có một cái điểm mạnh riêng. Như tôi thì trước đó thì tôi cũng đi học, tôi cũng có học hỏi các đàn anh đi trước. Nguyên tắc sửa của tôi ấy là sửa nhanh nhất có thể cho khách hàng và sửa đúng lỗi đúng bệnh, không vòng vo không lằng nhằng. Chúng ta tìm đúng lỗi chúng ta sửa, và quan trọng nhất là khi sửa xong ấy, chúng ta lại phải kiểm tra lại một lần nữa thật chắc chắn chúng ta mới ráp vào máy. Bởi vì sao? Nếu chúng ta làm chưa chắc chắn mà chúng ta lại đi ráp màn hình main các thứ vào, bắt ốc cũng khá là nhiều ốc chứ không phải là ít đâu. Đây, như chiếc tô vít này tôi dùng, tôi cũng đã tháo ra và rất nhiều ốc. Đấy, ở những dòng Samsung này thì ốc đa phần là họ sẽ giống nhau. Samsung, Oppo thì ốc gần như là 100% ốc là giống nhau hết, nó chỉ có một vài con nó khác thôi. Còn như iPhone rất là nguy hiểm, các bạn vặn sai một con ốc nó đục ra thủng main thì coi như công sức sẽ bỏ qua hết. Đấy, cái kỹ năng sửa chữa này thì thực ra phải nói sâu hơn ở những phần khác thì chúng ta mới hiểu được. Nhưng mà bản thân tôi thì tôi làm điện thoại, tôi sửa chữa điện thoại di động, nhưng thỉnh thoảng tôi vẫn làm video đi câu, thì tôi rất là thích đi câu. Đây, như main của iPhone, tôi sẽ nói qua một chút về main của iPhone. Nó là main ghép. Đây, nó là main ghép. Đấy. iPhone này thực sự là rất là đỉnh luôn, cực kỳ đẳng cấp luôn. Họ làm ra được những chiếc main này phải nói là kỳ công, cực kỳ là kỳ công luôn. Main họ ghép bằng rất nhiều chân viền nhé. Những cái chân viền này khi mà làm rơi ấy, tại sao nhiều điện thoại rơi nó mất một số chức năng này, một số chức năng khác? Bởi vì là khi mà người dùng làm rơi thì nó sẽ bị hở viền, mà nếu đã hở viền rồi thì là những cái chức năng đó nó sẽ không hoạt động, dẫn tới máy bị reset, nó cứ khởi động liên tục, nó cứ tắt nguồn xong lại khởi động, tắt nguồn khởi động. Đấy, nguyên bản thì nó sẽ là một chiếc main hoàn chỉnh như thế này. Đấy. Bình thường nó sẽ không sao cả, nhưng khi chúng ta làm rơi nó sẽ bị há miệng ra. Đây, cái phần đầu này nó sẽ há miệng ra này, há ra như thế này. Đấy. Và khi chúng ta muốn sửa được chiếc main này ấy, thì nó có ti tỉ linh kiện ở đây. Làm sao để chúng ta xác định đúng được bệnh thì chúng ta lại phải đoán. Ví dụ như là lỗi âm thanh thì nó không có âm thanh, thì chúng ta lại phải kiểm tra những cái linh kiện mà nó liên quan đến âm thanh, kiểm tra những cái con IC mà nó điều khiển đến âm thanh, nó liên quan đến âm thanh, cuộn dây, rồi thì tụ lọc, điện trở các thứ. Nói chung là chúng ta vẫn phải cần có sơ đồ, và sơ đồ đấy cũng không hề miễn phí, chúng ta đều phải trả phí, trả một cái giá cho một năm. Chúng ta để sửa được những cái main này chúng ta còn phải tách ra cơ, tách main ra. Để tách được main ra nó đã rất khó rồi, khi mà để sửa được cho đúng bệnh thì nó lại càng khó hơn. Vì sao? Vì nó có rất nhiều linh kiện, mình chưa thể nào mình xác định 100% nó gây lỗi, cho nên chúng ta cần phải có kinh nghiệm, cần phải đã làm qua hoặc là được người chỉ dạy. Đấy, thì chúng ta mới có thể xác định được đúng nguyên nhân gây lỗi. Chứ còn ví dụ trường hợp nếu mà nó mất âm thanh nhưng chúng ta lại làm nhầm sang con IC Wi-Fi thì có nghĩa là chúng ta đang làm sai bệnh, chúng ta bắt sai bệnh và không thể sửa được. Trong nghề sửa điện thoại này, cái yếu tố quan trọng nhất là, theo tôi ấy, yếu tố quan trọng nhất chính là bắt bệnh. Vì sao? Vì chúng ta bắt bệnh chuẩn rồi thì chúng ta mới đưa ra được cái phương pháp sửa đúng đắn. Nếu chúng ta bắt sai bệnh thì chúng ta sửa lát cả cái main này cũng sẽ không đi đến một kết quả nào cả, đúng không? Vì khi mình đã chuẩn đoán sai bệnh thì làm sao mà mình chữa được. Đấy, cho nên kể cả những ngày đầu bập bẹ biết về điện thoại, trong đầu tôi lúc nào cũng nghĩ là làm sao, làm thế nào, làm cách nào để bắt đúng bệnh nhất,
sau đó chúng ta mới đi vào để sửa, chứ không thể nào mà chúng ta chỉ đoán mò sau đó chúng ta sửa thì sẽ hỏng hết và không được việc gì cả, mất công mất việc, mà nó sẽ gây ra hư hại cho các linh kiện ở xung quanh. Đấy. Sửa điện thoại này chúng ta cũng không nên nóng vội. Vì sao? Vì nóng vội sẽ không giải quyết được vấn đề. Chúng ta phải thật bình tĩnh, giải quyết vấn đề một cách nhẹ nhàng, không được nóng giận. Khi nào mất bình tĩnh chúng ta đừng làm nữa, chúng ta dừng lại, chúng ta đi uống một cốc nước đi, hoặc là ngồi ra một chỗ khác để cho đầu óc nó thư giãn ra một tí, sau đó chúng ta mới quay lại sửa. Chứ tuyệt đối lúc nóng giận các bạn đừng lên sửa điện thoại, vì có những chiếc điện thoại sửa khiến cho chúng ta cực kỳ ức chế luôn, cực kỳ ức chế. Ví dụ như những cái phần mà nó bị đứt đứt mạch ngầm, mình phải cạo ra để mình câu dây, lo nhỏ hơn sợi tóc rất là nhiều, lo nhỏ chỉ bằng 1/20 của sợi tóc thôi. Đấy, các bạn thử nghĩ mà xem, nó còn nhỏ hơn cả một cái sợi sợi gọi là sợi kéo để làm bông trong cái chỉ may quần áo ấy. Cho nên là làm điện thoại này áp lực cực kỳ luôn. Nếu các bạn có nhiều kinh phí để đền cho khách thì cái vấn đề sửa chữa nó lại rất là nhẹ đầu, bởi vì các bạn có tiền các bạn có thể đền. Nhưng đôi khi ấy, bây giờ máy của người ta đang sống đàng hoàng, các bạn chỉ bị mất loa thôi, các bạn tháo ra các bạn sửa, rồi bây giờ cái máy nó chết ngóm, nó không nên gì nữa, khách hàng lại có dữ liệu ở trong rất là quan trọng. Đấy, cho nên là có rất nhiều rủi ro. Chúng ta làm cái gì chúng ta cũng phải thật tỉ mỉ, thật cẩn thận, và phải luôn học hỏi những đàn anh đi trước để nâng cao tay nghề cũng như là kinh nghiệm. Mọi người ơi, hôm nay mình chỉ chia sẻ đến đây thôi. Tại vì là nếu mà để nói ra thì phải chia ra làm rất nhiều phần ấy, cũng không thể nào nói một lúc hết ngay được. Đấy, hy vọng là mọi người xem, mọi người sẽ có những cái đánh giá và trải nghiệm riêng, mọi người sẽ để lại bình luận cho mình, hoặc là mọi người có những cái mong muốn, hoặc là muốn mình làm về một cái gì đó, nội dung gì đó, mọi người cứ nói, mình sẽ chia sẻ ở những cái phần tiếp theo. Hôm nay mình sẽ xin phép dừng video tại đây. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Xin cảm ơn.